Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi đeo chéo kiểu cơ bản như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len Micotông nặng 50g một cuộn, và ở đây thì các bạn cần phải có 4 cuộn. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 4.5mm. Và ở đây là mình sẽ móc chập đôi sợi len. Thì bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần đáy túi. Và để móc được phần đáy túi, trước hết là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên. Và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng kim móc quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 36 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ 36 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích nữa, bỏ qua chân mũi đầu tiên, đâm kim móc vào chân mũi thứ hai, móc lên một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất và tổng số chân mũi dao các bạn đang có là 36. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai, trước hết đó là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, với các dòng còn lại các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 36 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 8 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 8 rồi thì các bạn đã móc xong phần đáy túi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi. Và ở phần đáy túi này gồm có 4 cạnh, và để móc được phần thân túi thì các bạn sẽ móc từ cạnh thứ nhất đến cạnh thứ hai, qua cạnh thứ ba và cuối cùng là cạnh thứ tư. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cạnh thứ nhất trước nha. Để móc cạnh thứ nhất, trước hết là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại cho mình. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của cạnh thứ nhất thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng của cạnh thứ nhất rồi, tiếp theo đó là đến cạnh thứ hai. Và ở cạnh thứ hai này mỗi một dòng sẽ tương ứng với lại là một chân mũi, thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ móc lên đủ là 8 mũi móc kép. Sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ hai rồi, tiếp theo đó là đến cạnh thứ ba thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là cạnh thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ ba rồi, tiếp tục là đến cạnh thứ tư thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là cạnh thứ hai mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết cạnh thứ tư rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất, và không tính chân mũi mà các bạn đã móc lên bằng 2 mũi móc xích, chỉ tính các chân mũi mà các bạn móc lên bằng các mũi móc kép thì tổng số chân mũi dao các bạn đang có là 88. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua và móc một mũi dời.
Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ hai. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, với cái dòng còn lại các bạn cũng sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 88 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 15 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 15 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết len lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo len ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc hai phần quai xách, và để móc trước hết đó là các bạn cần phải xác định được hai điểm mà các bạn móc hai phần quai xách nằm ở phần miệng túi. Thì điểm thứ nhất là nằm từ chân mũi thứ 76 cho đến hết chân mũi thứ 11, và điểm thứ hai là nằm từ chân mũi thứ 32 cho đến hết chân mũi thứ 55. Và sau khi mà các bạn đã xác định được hai điểm rồi, bước tiếp theo đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần quai xách thứ nhất nằm ở điểm thứ nhất trước nha. Để móc trước đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 76 này, sau đó thì dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi thứ 76 này cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của phần quai xách, và ở mỗi một bên phần rìa của phần quai xách này các bạn sẽ giảm đi 2 chân mũi, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ quấn len quanh kim lần thứ nhất, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, kéo len qua lần thứ nhất. Tiếp theo đó là các bạn sẽ quấn len quanh kim lần thứ hai, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, kéo len qua lần thứ hai. Sau khi mà các bạn đã có 3 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua 3 đầu len này cho mình. Thì như vậy là các bạn đã giảm xong 2 chân mũi rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào các chân mũi còn lại và móc lên cái mũi móc kép cho đến khi nào mà còn lại 3 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ nhất và còn lại 3 chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi 2 chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 9 này, kéo len qua lần thứ nhất. Tiếp tục đâm kim móc vào chân mũi thứ 10, kéo len qua lần thứ hai. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 11 này, kéo len qua lần thứ 3. Và sau khi mà các bạn đã có 4 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua 4 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong 2 chân mũi và các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tiếp tục móc lên dòng thứ hai. Và ở dòng thứ hai này, mỗi một bên phần rìa các bạn cũng sẽ giảm đi 2 chân mũi bằng cách là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, sau đó thì xoay vào mặt trong của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi 2 chân mũi, và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Tiếp tục với các chân mũi còn lại thì các bạn sẽ móc lên các mũi móc kép cho đến khi nào mà còn lại 3 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại 3 chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi 2 chân mũi, và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại cái bước xen kẽ theo thứ tự của dòng thứ nhất và dòng thứ hai như mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ tư thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Như vậy là các bạn đã móc xong phần quai xách thứ nhất rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần quai xách thứ hai, và cách móc sẽ tương tự giống như là phần quai xách thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần quai xách thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần quai xách thứ hai rồi, tổng số chân mũi hiện giờ các bạn đang có là 8. Tiếp tục đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần dây đeo, và để móc dòng thứ nhất của phần dây đeo trước đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, sau đó thì xoay ra mặt ngoài của phần móc. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất và không tính chân mũi mà các bạn móc lên 2 mũi móc xích, chỉ tính các chân mũi mà các bạn móc lên bằng cái mũi móc kép, thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 8. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, sau đó thì xoay vào mặt trong của phần móc. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này, các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ hai. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, với cái dòng còn lại các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ theo thứ tự của dòng thứ nhất và dòng thứ hai như mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 8 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 42. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 42 rồi thì các bạn đã móc xong phần dây đeo. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối các chân mũi của phần dây đeo này với lại các chân mũi của phần quai xách thứ nhất, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi chân mũi đầu tiên của phần dây đeo, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của phần quai xách thứ nhất, kéo chân mũi đầu tiên của phần dây đeo này qua chân mũi đầu tiên của phần quai xách thứ nhất, sau đó thì gầy lên một mũi móc xích. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của mỗi phần và móc lên một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của mỗi phần và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ móc lên đủ là 8 mũi móc đơn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng nha. Ok, như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi đeo chéo kiểu cơ bản như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.